Vào một ngày tháng 12 năm 1989, người dân Phoenix, Arizona bàng hoàng trước thông tin một cậu bé 4 tuổi mất tích tại trung tâm thương mại Metro Center. Chỉ vài ngày sau, thi thể của Christopher được tìm thấy tại một bãi đất hoang vắng với 3 vết đạn chí mạng trên đầu. Trong cơn hoảng loạn và đau đớn tột cùng của một người mẹ vừa mất con, Debra Mills không ngờ rằng bi kịch này mới chỉ bắt đầu. Chỉ trong vòng vài ngày, cô bỗng trở thành nghi phạm chính với cáo buộc sát hại chính con trai mình để nhận số tiền bảo hiểm chỉ $5.000. Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội phạm có thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một trong những vụ án gây tranh cãi nhất nước Mỹ những năm 1990. Phải mất 23 năm sau, những bí mật đen tối đằng sau vụ án này mới dần được hé lộ. Nếu các bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng quên để lại một like và subscribe để ủng hộ kênh nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Để hiểu rõ hơn về câu chuyện này, chúng ta cần quay ngược thời gian đến những năm tháng đầu đời của Debra Mills. Cô sinh ngày 10 tháng 3 năm 1964 tại Berlin trong một gia đình có 2 quốc tịch. Mẹ là người Đức và cha là người Mỹ. Cùng năm đó, gia đình Mills chuyển đến Mỹ và chỉ một năm sau, em gái của Debra là Sandra ra đời. Debra hoàn thành chương trình đại học tại Mỹ, trở thành một cô gái trẻ trung xinh đẹp. Tuy nhiên, cuộc sống gia đình của cô không mấy êm ấm. Năm 1980, cha mẹ cô ly hôn. 3 năm sau, bà Renata trở về Đức làm việc, để lại Sandra sống cùng cha và mẹ kế tại thị trấn Florence. Debra, khi ấy 19 tuổi, quyết định rời Florence và chuyển đến thành phố Phoenix nhộn nhịp, cách đó khoảng 1 giờ lái xe. Chính tại nơi đây, cô gặp Mark Mills, một cựu vũ công thoát y đã chuyển sang nghề trải thảm. Năm 1984, ở tuổi 20, Debra kết hôn với Mark Mills và 1 năm sau cùng chào đón con trai là Christopher Conan Mills ra đời. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân nhanh chóng xuất hiện những rạn nứt. Mark hóa ra lại là người nghiện ma túy, điều mà Debra hoàn toàn không biết trước khi kết hôn. Không những thế, anh ta còn nhiều lần bị bắt vì lái xe trong tình trạng say xỉn. Căng thẳng gia đình ngày càng leo thang với những lần chia tay rồi tái hợp và vô số cuộc cãi vã triền miên. Đỉnh điểm là khi Debra phát hiện Mark đã đưa Christopher đến một ngôi nhà ăn chơi để sử dụng ma túy. Không thể chịu đựng thêm, cô gọi cảnh sát và ly hôn, giành quyền nuôi con. Quyết định này khiến Mark vô cùng giận dữ. Trở về Florence, Debra sống cùng cha, em gái Sandra và mẹ kế trong một gia đình khá hòa thuận. 1 năm sau, Sandra giới thiệu Debra với Jim Steyer, một cựu chiến binh. Jim nhanh chóng chiếm được cảm tình của Debra nhờ sự quan tâm đặc biệt của anh dành cho Christopher. Cùng thời điểm đó, sự nghiệp của Debra bắt đầu khởi sắc khi cô tìm được công việc tại một công ty bảo hiểm. Do bị khuyết tật và không có việc làm ổn định, Jim nhận trách nhiệm chăm sóc Christopher mỗi ngày, đổi lại một khoản thù lao nhỏ. Vài tháng sau khi nhận công việc mới, Debra mua một gói bảo hiểm nhân thọ trị giá $5.000 cho Christopher và cô là người thụ hưởng duy nhất. Tháng 11 năm 1989, khi tình hình tài chính dần ổn định, Debra bắt đầu tìm kiếm một căn hộ 2 phòng ngủ để dọn ra ở riêng. Mọi thứ dường như đang đi đúng hướng và không khí lễ hội cuối năm tràn ngập khắp nơi. Ngày 2 tháng 12 năm 1989, Jim Steyer đưa Christopher đến trung tâm thương mại Metro Center ở Phoenix để gặp ông già Noel. Trên đường đi, họ ghé đón Roger Scott, một người bạn thân của Jim. Cả ba cùng đến Metro Center vui vẻ ăn pizza và hòa mình vào không khí Giáng sinh nhộn nhịp. Sau đó, Roger rời đi để giải quyết một số việc riêng. Jim dẫn Christopher đi vệ sinh và dặn cậu bé đứng đợi bên ngoài. Nhưng khi Jim quay lại, Christopher đã biến mất. Hoảng sợ, Jim và Roger tìm kiếm khắp nơi nhưng không thấy tung tích nào của cậu bé. Họ nhanh chóng báo với bảo vệ trung tâm thương mại và gọi cảnh sát. Dù nỗ lực tìm kiếm kéo dài, cuộc điều tra ban đầu không có kết quả. Khoảng 3 giờ chiều, Jim gọi cho Debra thông báo tin dữ. Sốc và suy sụp, Debra lập tức lái xe đến Metro Center. Trên đường đi, cô gọi cho cha mình để nhờ hỗ trợ. Cha, mẹ kế, em gái và Debra cùng tập trung tại trung tâm thương mại, gấp rút tìm kiếm Christopher. Debra liên tục cung cấp thông tin cho cảnh sát suốt buổi tối, nhưng vẫn không có tiến triển. Đến chiều Chủ nhật, cô đành trở về Florence trong tuyệt vọng. Trong khi đó, cảnh sát Phoenix đã bắt đầu thẩm vấn Roger Scott. Ban đầu lời khai của anh ta hoàn toàn trùng khớp với lời kể của Jim. Tuy nhiên, sau 14 giờ thẩm vấn căng thẳng, Roger đột ngột thay đổi lời khai và dẫn cảnh sát đến nơi phát hiện thi thể của Christopher. Thám tử phụ trách vụ án lập tức bay đến Florence bằng trực thăng.
Debra đang hồi hộp chờ tin tức về con trai, đã cảm thấy linh cảm bất an. Và linh cảm ấy không sai, nhưng điều đến với cô không phải là tin vui. Debra Mills bị bắt giữ ngay tại chỗ với cáo buộc âm mưu sát hại con trai mình. Dưới áp lực thẩm vấn, Roger Scott thú nhận rằng lời khai ban đầu của anh ta là dối trá. Họ chưa từng đến trung tâm thương mại Metro Center. Camera an ninh xác nhận lời khai mới này, cho thấy không có bất kỳ hình ảnh nào của Roger, Jim hay Christopher tại đó. Roger khai rằng Jim đã dụ dỗ Christopher đi xem rắn và sau đó dẫn cậu bé đến một bãi đất hoang vắng, nơi Jim tấn công 3 phát đạn vào cậu bé. Động cơ gây án, theo lời Roger, là tiền. Anh ta khai rằng Jim đã hứa trả cho mình $250 để làm nhiệm vụ cảnh giới, và số tiền bảo hiểm $4.750 còn lại sẽ được chia đều cho Jim và Debra. Mặc dù Jim là người trực tiếp gây án, Roger khẳng định Debra mới là kẻ chủ mưu. Anh ta khai rằng Debra từng nhiều lần tâm sự với anh về việc không muốn làm mẹ và muốn thoát khỏi cuộc sống hiện tại. Thám tử Armando Stades, người đã bay đến Florence để bắt giữ Debra, trực tiếp thẩm vấn cô trong một căn phòng kín, chỉ có 2 người. Theo lời thám tử Stades, Debra đã thú nhận tội ác của mình chỉ sau 30 phút thẩm vấn. Phiên tòa xét xử Debra Mills bắt đầu vào năm 1990. Debra luôn khẳng định mình vô tội, phủ nhận mọi cáo buộc và cho rằng cô chưa bao giờ thú nhận bất kỳ điều gì liên quan đến vụ án. Cô yêu cầu được xem bằng chứng về lời thú tội của mình, nhưng Stades cho biết cuộc thẩm vấn không được ghi âm hay ghi hình. Không có bất kỳ bằng chứng vật chất nào chứng minh lời khai của thám tử này. Vụ án của Debra nhanh chóng thu hút sự chú ý của giới truyền thông, khơi dậy làn sóng phẫn nộ trong dư luận. Trên các phương tiện truyền thông, cô bị miêu tả là một người mẹ nhẫn tâm, xem con trai là gánh nặng và sát hại cậu bé chỉ để lấy $5.000 bảo hiểm. Nhiều người hàng xóm cũng lên tiếng chỉ trích Debra, cho rằng cô là một người mẹ tồi và thường xuyên đánh mắng con trai mình. Đối diện với những lời buộc tội, Debra khẳng định, tôi rất sốc khi nghe những điều họ nói về mình. Chưa từng có báo cáo nào gửi đến cảnh sát về việc tôi hành hạ Christopher. Không ai từng cố tước quyền nuôi con của tôi. Phiên tòa kéo dài nhiều tháng với hàng loạt lời khai bất lợi cho Debra. Chồng cũ của cô ra làm chứng, miêu tả cô là một người mẹ vô trách nhiệm, thường xuyên la mắng và thậm chí từng nói rằng ước gì Christopher chưa từng được sinh ra. Đau đớn hơn, cha ruột của Debra cũng đứng về phía bên Nguyên, khẳng định rằng con gái mình có vấn đề về tâm lý. Tháng 10 năm 1990, Debra Mills bị kết tội âm mưu sát hại con trai và nhận án tử hình. Đây là lần đầu tiên một phụ nữ tại Arizona bị tuyên án tử hình kể từ năm 1930. Trước Debra, Evan Dugan là người phụ nữ gần nhất nhận án tử hình tại bang này vào năm 1930 vì tội sát hại ông chủ do mâu thuẫn cá nhân. Nhưng khác với Dugan, Debra luôn kiên quyết rằng mình vô tội và cuộc chiến pháp lý của cô mới chỉ bắt đầu. Suốt 23 năm sau đó, Debra sống trong một buồng giam nhỏ, bị cách ly hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Với tư cách của một tử tù, cô bị cấm tham gia lao động và chỉ có 1 giờ đi dạo mỗi ngày để giải trí. Quá trình thi hành án tử hình tại Hoa Kỳ thường kéo dài, có thể lên đến 15 năm do tính chất phức tạp của các thủ tục pháp lý. Tuy nhiên, thời gian lại trở thành đồng minh của Debra. Cô bắt đầu tự nghiên cứu luật, thuê luật sư mới và liên tục gửi đơn kháng cáo, nhưng đều không thành công. Mãi đến năm 2007, Tổ chức Dân quyền Hoa Kỳ ACLU mới biết đến vụ án của Debra và quyết định can thiệp. Năm 2009, ACLU đệ đơn kháng cáo với lập luận rằng bản án dựa trên lời thú tội không có bằng chứng và thiếu căn cứ pháp lý vững chắc. Phiên tòa xét xử lại vào năm 2009 là bước ngoặt của vụ án này. Chúng ta đều biết rằng bản án tử hình của Debra Mills chủ yếu dựa vào lời khai của thám tử Armando Stades. Tất cả các bằng chứng khác chỉ mang tính gián tiếp. Trong phần sau, chúng ta sẽ đi sâu phân tích những bằng chứng này và tìm hiểu lý do vì sao phiên tòa xét xử đã thay đổi toàn bộ cục diện vụ án. Phiên tòa xét xử lại vụ án Debra Mills hé lộ nhiều tình tiết quan trọng, làm dấy lên nghi vấn về tính xác thực của bản án năm 1990. Một trong những điểm mấu chốt là quyền giữ im lặng của bị cáo, một quyền cơ bản được công nhận trên toàn thế giới. Tại Mỹ, quyền này được biết đến với tên gọi Miranda Rights, quy định rõ rằng nghi phạm có quyền không khai báo bất cứ điều gì có thể chống lại mình. Nếu một nghi phạm quyết định thú tội, họ phải ký vào văn bản từ bỏ quyền này. Tuy nhiên, trong vụ án Debra Mills, không hề có bất kỳ tài liệu nào chứng minh cô đã từ bỏ quyền giữ im lặng. Điều này làm dấy lên một câu hỏi lớn. Liệu thám tử Armando Stades có thực sự trung thực khi khẳng định Debra đã thú nhận tội lỗi của mình? Lời khai của Roger Scott, nhân chứng quan trọng của vụ án, cũng trở thành tâm điểm tranh cãi. Roger khai rằng
Debra đã thuê Jim Steyer sát hại con trai, nhưng tòa án bác bỏ lời khai này do các vấn đề nghiêm trọng về sức khỏe tâm thần của Roger. Anh ta từng bị nhiều chấn thương sọ não và có dấu hiệu chậm phát triển trí tuệ. Sau 14 giờ bị thẩm vấn liên tục trong điều kiện căng thẳng, Roger gần như không thể nhớ chính xác những gì mình đã khai. Thậm chí trong phiên điều trần năm 1990, Roger đã nhiều lần rút lại lời khai, nhưng những lời kêu oan của anh ta đã bị phớt lờ. Lời khai từ chồng cũ của Debra, người miêu tả cô là một người mẹ tồi tệ và không yêu thương con trai, cũng cần được đánh giá lại. Người đàn ông này mang trong lòng sự thù hận sâu sắc với Debra sau khi mất quyền nuôi con và bị cô tố cáo sử dụng ma túy. Trong phiên tòa xét xử lại, anh ta thậm chí còn mất kiểm soát, buông những lời thô tục nhằm vào Debra. Rõ ràng lời khai của anh ta thiếu tính khách quan và không đáng tin cậy. Cha của Debra cũng đưa ra những lời buộc tội khiến nhiều người bất ngờ khi ông tin rằng con gái mình có thể sát hại cháu trai. Tuy nhiên, cuộc phỏng vấn với bà Renata Janka, mẹ của Debra, đã tiết lộ một câu chuyện khác. Bà kể rằng trong lần trò chuyện cuối cùng với chồng cũ, ông ta đã để lại lời đe dọa. Tôi không thể ngăn cô rời bỏ tôi, nhưng tôi sẽ không bao giờ quên chuyện này. Một ngày nào đó, cô sẽ phải trả giá. Bà Renata tin rằng lời khai bất lợi của chồng cũ tại tòa là kết quả của mối thù cá nhân sau cuộc hôn nhân tan vỡ. Hãy quay lại với chi tiết bảo hiểm nhân thọ. Yếu tố tưởng chừng như củng cố cáo buộc rằng Debra sát hại con trai vì tiền. Mặc dù Debra đã mua bảo hiểm nhân thọ trị giá $5.000 cho Christopher, nhưng phiên tòa xét xử lại cho thấy việc này không phải do cô tự nguyện mà là yêu cầu bắt buộc từ công ty bảo hiểm nơi cô làm việc. Điều này làm lung lay cơ sở buộc tội cô vì động cơ tài chính. Trọng tâm của phiên tòa năm 1990 là lời khai của thám tử Armando Sandes, nhưng phiên tòa xét xử lại đã hé lộ một sự thật chấn động. Sandes từng 8 lần khai man và vi phạm trong quá trình thi hành công vụ. Vậy liệu ông ta có nói dối trong vụ án của Debra Mills hay không? Quay về năm 1989, ngay từ khi tiếp nhận vụ án, thám tử Armando Sandes dường như đã mang định kiến rằng Debra có tội. Dựa trên thông tin về cuộc sống cá nhân phức tạp của cô và thống kê cho thấy trong nhiều vụ trẻ em mất tích, hung thủ thường là người thân. Sandes nhanh chóng kết luận Debra là nghi phạm chính. Khi Roger Scott khai nhận thông tin bất lợi cho Debra sau 14 giờ bị thẩm vấn, Sandes càng thêm chắc chắn vào phán đoán của mình, bất chấp việc lời khai của Roger thiếu độ tin cậy. Trong suốt quá trình thẩm vấn Debra, mặc dù cô liên tục phủ nhận mọi cáo buộc, Sandes vẫn không từ bỏ. 3 ngày sau khi bắt giữ Debra, ông ta viết một bản báo cáo ghi lùi ngày và khẳng định rằng Debra đã thú nhận tội ác ngay từ buổi thẩm vấn đầu tiên. Thế nhưng bản báo cáo đó lại không có bất kỳ bằng chứng ghi âm hay ghi hình nào để chứng minh. Tại phiên tòa năm 1990, Sandes tự tin tuyên bố rằng kinh nghiệm thẩm vấn lâu năm của mình giúp ông phân biệt được khi nào nghi phạm nói dối. Ông ta khẳng định mình có khả năng đọc vị cảm xúc qua ánh mắt và hành vi của nghi phạm. Khi Debra khóc nức nở trong phiên thẩm vấn về vụ việc của con trai, Sandes cho rằng đó chỉ là màn kịch để lấy lòng thương hại từ cảnh sát. Dù Debra không ngừng kêu oan và khẳng định thám tử Sandes đã bịa đặt lời khai, tòa án vẫn kết án cô mức án tử hình, một bản án nghiêm khắc nhất dù không có bằng chứng trực tiếp chứng minh cô liên quan đến vụ án mạng của Christopher. Debra tin rằng Sandes đã nhắm vào cô ngay từ đầu, lợi dụng hoàn cảnh cá nhân của cô để dựng lên một vụ án mang lại danh tiếng cho ông ta. Đến năm 2009, trong phiên tòa xét xử lại, Sandes từ chối làm chứng. Khi bị phóng viên chất vấn về việc tại sao không có bằng chứng ghi âm lời thú tội, ông ta né tránh câu hỏi và yêu cầu họ rời đi. Hành động này đã nói lên nhiều điều hơn bất kỳ lời biện hộ nào. Phiên tòa xét xử lại kéo dài 4 năm và trong thời gian này, nhờ sự hỗ trợ từ Tổ chức Dân quyền Hoa Kỳ ACLU, Debra được bảo lãnh tại ngoại. Tháng 7 năm 2013, cô chính thức được trả tự do và đến tháng 3 năm 2015, Debra Mills được tuyên bố vô tội. Cô trở thành người phụ nữ thứ 2 tại Hoa Kỳ được minh oan khỏi án tử hình. Sau hơn 25 năm sống trong nỗi oan ức, Debra khẳng định cô chưa từng thú nhận tội ác và luôn tin tưởng vào công lý, dù phải đánh đổi cả tuổi trẻ của mình. Hiện tại cô là cố vấn pháp lý và diễn giả cho Witness to Innocence, một tổ chức phi lợi nhuận hỗ trợ những người được minh oan và đấu tranh chống án tử hình. Với niềm đam mê mãnh liệt, Debra thường chia sẻ câu chuyện của mình với sinh viên luật, nhắn nhủ: các bạn chính là tương lai. Nếu một ngày nào đó các bạn trở thành luật sư, hãy luôn nhớ rằng đằng sau mỗi hồ sơ là một con người với những cảm xúc, những ước mơ bị gián đoạn. Câu chuyện của Debra Mills đã khép lại, nhưng hành trình của hai người đàn ông có liên quan trực tiếp đến vụ án của Christopher vẫn còn nhiều điều cần phải làm sáng tỏ. Đã đến lúc
chúng ta tìm hiểu số phận của họ. Phiên tòa xét xử Jim Steyer và Roger Scott diễn ra vào năm 1990, được tổ chức tách biệt với phiên tòa của Debra Mill. Tại đây, nhiều góc khuất về Jim Steyer dần được hé lộ. Mặc dù cố gắng xây dựng hình ảnh một người đàn ông mẫu mực, không rượu chè thuốc lá và thường xuyên đi nhà thờ, nhưng thực tế, Jim mắc chứng rối loạn căng thẳng sau sang chấn và phải điều trị bằng thuốc. Jim thầm yêu Debra, nhưng tình cảm này không được đáp lại. Mặc dù bề ngoài tỏ ra yêu quý Christopher, Jim thường xuyên nói xấu Debra sau lưng. Bất chấp những lời đồn đoán từ báo chí, giữa Jim và Debra không hề có mối quan hệ tình cảm hay thể xác. Debra quá bận rộn với công việc và việc chăm sóc con trai để ý đến cảm xúc của Jim. Quyết định chuyển ra ngoài sống tự lập của Debra khiến Jim rơi vào cơn ghen tức và phẫn uất. Tại phiên tòa, Jim phủ nhận mọi trách nhiệm và đổ hết tội lỗi lên đầu Roger. Anh ta khai rằng sau khi cả ba đi xem rắn và đang trên đường quay lại xe, Jim nghe thấy tiếng súng nổ phía sau. Anh ta quay lại và hỏi Roger: "Này, Roger, cậu lấy súng ở đâu ra vậy? Cậu đang bắn cái gì thế?" Roger, theo lời Jim, đã chĩa súng về phía anh ta và nói: "Tôi đã lo liệu xong Christopher rồi. Bây giờ nghe kỹ đây, tôi sẽ chỉ cho cậu phải làm gì tiếp theo." Lời khai của Jim nghe có vẻ kịch tính nhưng lại thiếu thuyết phục. Ngược lại lời khai của Roger Scott rằng chính Jim là người trực tiếp nổ súng và hét lên: "Tên khốn này sẽ không bao giờ cản đường tao nữa", dường như phù hợp hơn với các bằng chứng gián tiếp thu thập được. Theo lời khai từ nhiều nhân chứng, Roger không đủ thông minh hay kỹ năng để lập một kế hoạch sát hại tinh vi như vậy, bao gồm việc đưa Christopher đến trung tâm thương mại đông đúc và dựng lên câu chuyện về việc cậu bé bị lạc. Thêm vào đó, giày của Jim dính máu của Christopher, trong khi giày của Roger thì không. Điều này chứng minh rằng Jim đã đứng rất gần Christopher khi gây án, khớp với kết quả giám định pháp y cho thấy các phát súng được bắn ở cự ly gần. Mặc dù vậy, cả Jim và Roger đều bị kết án tử hình và hiện vẫn đang chờ thi hành án. Tuy nhiên, bản án dành cho Roger gây nhiều tranh cãi. Dù không nhận được sự đồng cảm từ công chúng như Debra Mill, nhưng Roger có thể cũng là một nạn nhân của vụ án này. Trước đây, Roger từng được đề nghị một thỏa thuận nhận tội. Nếu đồng ý làm chứng chống lại Jim, anh ta chỉ phải chịu 21 năm tù giam. Roger đã chấp nhận thỏa thuận này, nhưng luật sư của anh ta bất ngờ từ chối ký kết. Lý do của sự từ chối này đến nay vẫn là một bí ẩn, khiến vụ án càng thêm phức tạp và để lại nhiều câu hỏi chưa có lời giải. Trong bi kịch của Debra Mill, Jim Steyer và thám tử Armando Sandet nổi lên như hai nhân vật chủ chốt, gây ra những hậu quả nặng nề. Jim Steyer, kẻ trực tiếp sát hại Christopher, đang đối mặt với bản án tử hình. Trong khi đó, Armando Sandet, người có vai trò quan trọng trong việc đẩy Debra vào án oan, lại đang sống yên bình sau khi nghỉ hưu. Vụ án này là một lời cảnh tỉnh sâu sắc về hệ thống tư pháp hình sự và trách nhiệm đạo đức của những người thực thi pháp luật. Nó cho thấy sự nguy hiểm của việc để các thám tử bị chi phối bởi định kiến và giả thuyết ban đầu, dẫn đến việc họ chỉ tập trung tìm bằng chứng chứng minh cho quan điểm của mình, thay vì tìm kiếm sự thật khách quan. Bài học này không chỉ đúng trong điều tra tội phạm, mà còn áp dụng trong mọi khía cạnh của cuộc sống. Chúng ta cần luôn hướng tới sự thật, thay vì chỉ tìm lý lẽ để biện minh cho quan điểm cá nhân. Câu chuyện của Debra Mill cũng là minh chứng mạnh mẽ cho sức mạnh của sự kiên trì, lòng dũng cảm và niềm tin vào công lý. Chính những yếu tố này đã giúp cô giành lại tự do và danh dự sau hơn 20 năm sống trong bóng tối của nhà tù. Các bạn nghĩ sao về vụ án của Debra Mill và những bài học mà nó mang lại? Liệu án tử hình có phải là hình phạt công bằng và cần thiết trong những trường hợp như thế này? Hãy chia sẻ quan điểm của các bạn trong phần bình luận bên dưới. Và đừng quên nhấn like, subscribe kênh Tội Phạm Có Thật để theo dõi những câu chuyện hấp dẫn khác. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào 18 giờ 30 phút hàng ngày.